giá trị nhân văn được đề cao và coi trọng. Việt Nam mong muốn mang lại cho du khách và bạn bè quốc tế những trải nghiệm về một cuộc sống đúng như mong đợi, nơi chỉ có thành công và niềm hạnh phúc ngập tràn. Bên cạnh đó, công tác giáo dục, đào tạo, dạy nghề cũng được đặc biệt coi trọng nhằm nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, tạo động lực lớn cho phát triển bền vững, đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội thời kỳ hội nhập. Tự hào với vị trí địa lý thuận lợi, thị trường rộng lớn trên 90 triệu dân, đứng thứ 14 trên thế giới, trong đó 60% là lực lượng dân số trẻ dưới 25 tuổi, với trình độ và tay nghề lao động ngày càng nâng cao, môi trường đầu tư ổn định và hành lang pháp lý thông thoáng, Việt Nam đang hứa hẹn những cơ hội lớn cho đầu tư, kinh doanh và hợp tác quốc tế, là điểm đến lý tưởng của nhiều doanh nghiệp lớn, uy tín trên thế giới.